Năm 1617 tại Nhật Bản, một ninja tên Hansou sống yên bình cùng gia tộc của mình. Một ngày nọ, khi Hansou đang đi lấy nước ở giếng, Bi-han xông vào nhà và bắt đầu sát hại các thành viên trong gia tộc. Vợ của Hansou ngay lập tức giấu đứa con sơ sinh dưới sàn nhà và cố gắng chạy trốn cùng con trai. Nhưng Bi-han đã chặn đường họ. Họ từ chối cho hắn biết Hansou đang ở đâu, nên Bi-han đã dùng sức mạnh của mình để tạo ra một mũi băng nhọn trên tay. Đúng lúc đó, Hansou nghe thấy tiếng vợ mình la hét và bắt đầu chạy về. Đáng buồn thay, anh đã đến quá muộn. Vợ và con trai anh đã chết và bị bao phủ trong băng. Rồi một vài kẻ thù xuất hiện trong bụi rậm, nên Hansou rút kiếm ra để chiến đấu với chúng, thể hiện kỹ năng tuyệt vời khi dễ dàng hạ gục từng tên một. Ngay sau đó, nhiều sát thủ khác xuất hiện, nên Hansou buộc một chiếc Kyuna vào sợi dây và quăng nó khắp nơi để tiếp tục tàn sát kẻ thù không thương tiếc. Sau đó, Hansou tìm thấy Bi-han và ném Kyuna, rạch một đường trên mặt Bi-han. Một cuộc chiến nổ ra và sau khi trao đổi vài đòn, Bi-han đâm vào bụng Hansou bằng chính vũ khí của anh. Hansou húc đầu vào hắn để thoát ra, nhưng Bi-han tóm lấy cổ anh và đóng băng nó. Nhanh như chớp, Hansou chém vào bụng hắn và cuộc chiến tiếp tục. Bi-han đập đầu Hansou vào một tảng đá, nhưng anh vẫn tiếp tục di chuyển, chiến đấu cho đến khi bị ném vào một cái cây. Sau đó Bi-han đâm Kyuna vào vai anh, và Hansou bất tỉnh sau khi Bi-han rời đi. Hansou tỉnh dậy khi nghe thấy tiếng trẻ con khóc. Anh cố bò về phía ngôi nhà, nhưng rồi gục ngã. Khi anh chết, vì vết bớt hình rồng trên tay, một ngọn lửa ma thuật xuất hiện trên tay anh và thiêu rụi cơ thể anh, khiến nó biến mất không dấu vết. Sau đó dây đằng xuất hiện một cách thần kỳ và đưa đứa bé đi. Trong thế giới này, có 6 cõi khác nhau và con người sống ở địa giới. Các cõi này chiến đấu trong giải đấu Mortal Kombat, và nếu địa giới không sớm giành chiến thắng, thì ngoại giới sẽ xâm chiếm. Một lời tiên tri cổ xưa nói rằng người thừa kế của Hansou sẽ tập hợp một nhóm các nhà vô địch để cuối cùng giành được chiến thắng. Ở thời hiện đại, còn bước vào lồng cho một trận đấu êm mê khác. Trong đám đông cuồng nhiệt, các theo dõi với sự thích thú. Côn đã chiến đấu rất tốt và thể hiện kỹ năng ấn tượng, nhưng đối thủ đã khóa cổ anh và giữ anh đủ lâu để giành chiến thắng. Sau đó trong phòng tắm, Côn đang rửa mặt thì anh đột nhiên có một ảnh kỳ lạ. Anh cho rằng đó là do vết thương của mình và đi tìm con gái Emily. Đúng lúc đó, họ được các tiếp cận, người đã nhận thấy Côn có một vết bớt hình rồng trên ngực. Côn nói với anh ta đó chỉ là một vết bớt buồn cười. Trong khi đó ở ngoại giới, Bi-han đã trở thành sắp xi dâu. Chủ nhân của hắn, Sang Sang, lo lắng về lời tiên tri, nên hắn ra lệnh cho sắp xi dâu đến địa giới và giết các nhà vô địch trước giải đấu. Vào buổi tối, Côn đi ăn tối với Emily và vợ anh, Ellison, trong khi các quan sát từ xa. Đột nhiên, tuyết bắt đầu rơi giữa mùa hè. Các bàn và cửa sổ bắt đầu đóng băng khi sắp xi dâu xuất hiện giữa đường. Hắn điều khiển băng để tấn công những người trong khu vực, khiến họ hoảng loạn và trốn đi. Khi sắp xi dâu tiếp tục ném băng, các đón gia đình lên xe và lái đi. Trong chuyến đi, các cho Côn thấy anh cũng có vết bớt tương tự trên người và giải thích rằng đó không phải là vết bớt. Nó có nghĩa là anh đã được chọn để chiến đấu với tư cách là một nhà vô địch. Khi chiếc xe rẽ vào góc đường, họ thấy sắp xi dâu đang đóng băng mặt đất. Các vội vã lấy vũ khí từ cốp xe và bảo Côn rời đi cùng gia đình, đưa cho anh một địa chỉ để tìm người tên Sonil. Khi sắp xi dâu trốn trong một tòa nhà, các đuổi theo hắn và thấy băng bao phủ tất cả các bức tường và cầu thang. Ở tầng trên, sắp xi dâu bất ngờ tấn công các từ phía sau. Các cố gắng nổ súng, nhưng sắp xi dâu đóng băng khẩu súng và phá hủy nó. Hai người đàn ông tiếp tục đấu tay đôi và các có thể theo kịp khá tốt, nhưng các đòn tấn công của anh không gây ra nhiều sát thương vì lớp áo giáp. Sau khi ném gác vào cửa sổ, sắp xi dâu tóm lấy tay anh và đóng băng chúng cho đến khi nổ tung. Sau đó hắn ném gác xuống một cái hố, cho rằng anh đã chết. Ở ngoại giới, Milliner thông báo cho Sang Sang rằng sắp xi dâu đã giết một nhà vô địch, nhưng người kia đã trốn thoát. Sang Sang bảo cô ta gửi thêm sát thủ, tiết lộ rằng hắn đã thắng 9 giải đấu gần đây nhất bằng cách gian lận như thế này. Trong khi đó, Côn để gia đình ở nhà trước khi đến địa chỉ mà Gác đã cho. Khi anh bước vào bãi phế liệu, anh bị Sonil tấn công và nhanh chóng áp đảo anh. Anh nhắc đến Gác và cô yêu cầu anh cho xem vết bớt để chứng minh câu chuyện của mình. Họ vào nhà và Côn thấy một số bức ảnh tiết lộ Sonil và Gác là lực lượng đặc biệt. Cô cho anh xem một căn phòng đầy tài liệu nghiên cứu và chia sẻ rằng cô đã nhìn thấy vết bớt hình rồng lần đầu tiên vào 7 năm trước. Ở Bergersin, mục tiêu của họ có những khả năng đặc biệt, và khi Gác đánh bại hắn, vết bớt đã chuyển sang người anh.
Nghiên cứu của cô cho thấy có một loại giải đấu bí mật, huyền thoại và vết bớt hình rồng chọn ra các nhà vô địch sẽ chiến đấu cho trái đất. Họ cần càng nhiều chiến binh càng tốt vì hầu hết các nhà vô địch của trái đất đã bị giết. Khi cô nhìn vào bức ảnh của Han Sâu, anh lại thấy áo ảnh kỳ lạ. Đúng lúc đó, ai đó nói từ trong bóng tối, nên cô bật đèn lên và phát hiện Sonia có một tù nhân tên là Cano. Hắn là một lính đánh thuê đã nhận được vết bớt sau khi được thuê để giết một trong các nhà vô địch. Cano liên tục có những bình luận bẩn thỉu về Sonin, nên cô đấm hắn để bắt hắn im miệng. Đột nhiên, điện bị ngắt và Sonin phát hiện một lỗ trên trần nhà do axit gây ra. Sau đó, một thứ gì đó vô hình bắt đầu di chuyển quanh phòng, làm đổ một vài đồ vật trước khi tấn công Cole. Khi sinh vật vô hình hạ gục Cano tiếp theo, Sonin nổ súng và khiến nó lộ diện. Khi Zetan buông Cano ra, nó cào vào mặt hắn bằng móng vuốt của mình. Sonia hết đạn và bắt đầu ném dao. Hai con dao đầu tiên trúng Zetan, nhưng vì nó chạy đi nên con dao cuối cùng găm vào chân Cano. Zetan lại trở nên vô hình và trốn trên trần nhà, nơi nó phun một ít axit vào một thanh rầm. Sau đó, nó tấn công Sonin và Cole, những người không thể tự vệ vì không nhìn thấy nó. Cano nhận thấy axit đang ăn mòn thanh rầm kim loại, nên hắn đặt còng tay của mình dưới đó để phá vỡ chúng và tự giải thoát. Sau đó, hắn tham gia cuộc chiến với con dao từ chân mình và một cuộc pháo sáng mà hắn đốt lên trước khi đâm vào cơ thể Zetan. Sinh vật chạy quanh phòng và vô tình gây ra một đám cháy trước khi hiện hình. Ba người tiếp tục chiến đấu với nó và Zetan dùng lưỡi để bắt Cano. Con ném một con dao cho Sonin khi cô nhảy lên và cô đã đâm được vào ngực Zetan nhưng lại bị đẩy ra. Zetan làm rơi Cano trong quá trình này nên hắn dùng tay không đâm xuyên qua con quái vật để moi tim nó ra sau đó. Sonia bực bội vì tất cả nghiên cứu của cô đã bị cháy rụi. Cano tiết lộ hắn biết vị trí của ngôi đền nơi các nhà vô địch luyện tập trước giải đấu, nhưng từ chối chia sẻ. Sonia thuyết phục hắn đưa họ đến đó bằng cách hứa sẽ trả hắn 3 triệu đô la, nhưng cô thừa nhận riêng với Cole rằng cô không có tiền. Ngày hôm sau, một người bạn của Cano đang chở họ đến ngôi đền bằng máy bay. Trong chuyến đi, Cole liên tục mơ về những ảo ảnh kỳ lạ đó. Khi họ đến sa mạc, họ nhảy ra khỏi máy bay bằng dù. Giờ đây họ phải đi bộ quãng đường còn lại. Cano liên tục cư xử như một thằng khốn và buộc tội Sonin ghen tị vì hắn có vết bớt còn cô thì không. Một cuộc tranh cãi leo thang thành một trận chiến thực sự và Sonin chứng minh rằng cô không cần vết bớt để áp đảo hắn chỉ trong vài giây. Cano muốn cô kết liễu hắn nhưng Sonin từ chối giết hắn. Sau khi đi bộ rất nhiều, cả nhóm gặp Liu Kang, người đã tung một đòn lửa vào Cano khi hắn xúc phạm anh. Liu Kang tự giới thiệu mình là một trong những nhà vô địch và đồng ý đưa họ đến ngôi đền. Cả nhóm đi bộ thêm vài dặm và tìm thấy một số đường hầm ẩn trong núi. Liu Kang giải thích rằng đây từng là một ngôi đền linh thiêng trong khi sử dụng sức mạnh của mình để mở một cánh cửa bí mật. Trong phòng tiếp theo, họ tìm thấy những bức tranh về các giải đấu trước đây trang trí trên tường, khiến Cole nhớ lại ảnh của mình. Cano cố gắng ăn cắp một số đồ trang trí, nhưng Liu Kang bắt hắn đặt chúng trở lại. Sonin thấy một số nhà sư đang đi vào một căn phòng ở phía sau và đi theo họ để tìm thấy Gak đang bất tỉnh. Liu Kang giải thích rằng băng đã làm đông vết thương của anh và các nhà sư sẽ có thể chữa lành cho anh, nhưng sẽ mất một thời gian. Sau đó, Liu Kang giới thiệu bộ ba với thần Zayden, người cho rằng họ không đủ sức để chiến đấu. Khi Cano phàn nàn, Zayden dùng sấm sét đánh hắn. Ông giải thích rằng ngoại giới đã thắng 9 lần liên tiếp và một chiến thắng nữa sẽ cho phép họ kiểm soát trái đất mãi mãi. Trong khi đó, một cơn gió lạnh đột ngột thổi tắt ngọn lửa của Liu Kang và anh phát hiện ra rằng Sub-Zero đã vào ngôi đền. Anh ngay lập tức ném một quả cầu lửa, nhưng Sub-Zero né được nó và trả đũa bằng một đòn tấn công bằng băng khiến Liu Kang bị văng ra sau. Khi Sub-Zero chuẩn bị đâm Liu Kang bằng một ngọn giáo băng, một chiếc mũ kim loại đột nhiên ném hắn vào tường. Đây là vũ khí của Kung Lao, người đã đến để giúp bạn mình. Sang Sang và Mileena cũng xuất hiện để giúp Sub-Zero. Tuy nhiên, Zayden dịch chuyển đến trước mặt họ để chặn họ bằng sức mạnh sấm sét của mình. Điều này tạo ra một trường năng lượng buộc kẻ thù phải rời đi. Sau đó, Cole và Cano được đưa đến một đấu trường nơi họ có thể đánh thức sức mạnh của mình, nhưng Sonin không được phép tham gia cùng họ vì cô không có vết bớt. Cô đi kiểm tra Gak, người cuối cùng cũng tỉnh dậy và phát hiện ra mình đã được lắp tay cơ khí. Trong đấu trường, Cole tập luyện với Kung Lao và làm anh ngạc nhiên khi theo kịp anh khá tốt. Kung Lao sau đó cởi mũ để dùng làm vũ khí và chỉ trong vài chiêu, anh đã hạ gục Cole. Tiếp theo, Cano đối đầu với Liu Kang và bị đánh bại trong vài giây. Trong khi Liu Kang chăm sóc vết thương của Cole bằng cách khâu và dùng lửa, anh kể cho Cole câu chuyện về việc anh được Zayden tìm thấy và tìm thấy sức mạnh lửa của mình.
Anh khuyên con hãy hiểu điều gì thúc đẩy anh chiến đấu. Phần còn lại của ngày, con tiếp tục tập luyện và bị đánh bại hết lần này đến lần khác. Gác cũng tập luyện với cánh tay mới của mình, nhưng cảm thấy chúng yếu. Trong bữa tối, Cano liên tục xúc phạm mọi người, khiến Cung Lao và Liêu Kang mất kiên nhẫn. Họ chỉ trích hắn vì quá hung hăng đối với một chiến binh vô dụng như vậy. Cano tức giận chửi bới, và mắt hắn bắt đầu phát sáng. Đột nhiên hắn bắn ra một tia laser, tia mà Cung Lao làm trịch hướng bằng mũi của mình nên nó bắn vào tường thay vì một người. Có vẻ như sức mạnh của Cano là mắt laser. Ngày hôm sau, con tập luyện với Cano, người vui vẻ đánh anh hết lần này đến lần khác. Liêu Kang bắt con phải trải qua điều đó hết lần này đến lần khác, hy vọng nỗi đau sẽ đánh thức sức mạnh của anh. Đáng buồn là không có gì xảy ra. Sau đó, con hỏi Jaden về vết bớt của mình, vì anh đã có nó từ khi sinh ra chứ không phải vì đánh bại ai đó. Jaden nhận ra con là hậu duệ của Hanzo và giải thích những gì sắp Shizo đã làm với gia tộc. Khi Hanzo chết, ông đã xuống địa ngục, nơi ông không ngừng tìm cách trả thù. Dòng máu của ông vẫn tiếp tục tồn tại khi Jaden cứu và nuôi nấng con gái của Hanzo. Jaden nghĩ con không đủ mạnh để làm điều này và mở một cổng không gian để đưa anh trở về với gia đình. Trong khi đó, Sang Sang tập hợp thêm các chiến binh và ra lệnh cho họ tìm cách phá vỡ hàng rào của Jaden. Carbon đã chiến đấu với Cano trong quá khứ và vẫn còn hận thù, nên hắn đã nghĩ ra một kế hoạch. Vài phút sau, Carbon xuất hiện bên ngoài hàng rào và khiêu khích Cano bằng một vài lời lăng mạ, nhưng hắn cũng đề nghị hắn rất nhiều tiền để đổi phe. Sau đó, Cano sử dụng tia laser của mình vào thiết bị cung cấp năng lượng cho lá chắn năng lượng. Vụ nổ khiến hắn bay đi, nhưng cũng phá hủy hàng rào. Khói đen tràn vào ngôi đền khi Sang Sang đến cùng đội của mình. Một cuộc chiến nổ ra giữa hai đội. Các đối đầu với Zeko, người dễ dàng hạ gục anh bằng cây búa của mình và ném anh đi để hạ gục anh. Sonin chiến đấu với Miliner và thực sự theo kịp khá tốt lúc đầu. Tuy nhiên, Miliner mạnh hơn nhiều và nhanh chóng áp đảo cô bằng cách đâm cô nhiều nhát. Cô ta ném Sonia vào đấu trường và lấy lại vũ khí để liếm máu. Điều này khiến cô ta nhận ra rằng Sonin không phải là một nhà vô địch, nên cô ta từ chối giết cô vì điều đó sẽ vô giá trị. Sau khi Miliner biến mất, Cano tóm lấy Sonin và ấn ngón tay cái vào vết đâm của cô trước khi ném cô vào những tảng đá. Sau đó, hắn dùng tia laser để phá hủy một bức tượng và các mảnh vỡ rơi xuống Sonin. Khi Gác tỉnh dậy, anh thấy người bạn bị mắc kẹt của mình và cố gắng di chuyển những tảng đá nhưng vô ích. Anh tuyệt vọng muốn cứu Sonin đến nỗi anh đã đánh thức sức mạnh của mình, khiến cánh tay của anh tiến hóa thành những phiên bản tiên tiến hơn. Giờ đây, anh có thể di chuyển các mảnh vỡ mà không tốn một giọt mồ hôi. Liêu Kang đuổi theo Carbon, nhưng những quả cầu lửa của anh nhanh chóng bị chặn lại. Carbon lao vào anh để tiếp tục cuộc chiến, thể hiện sức mạnh di chuyển cực nhanh. Trong khi đó, Cung Lao ném mũ của mình vào Sang Sang, người dễ dàng né được nó. Hắn từ chối chiến đấu với một binh sĩ cấp thấp, nên hắn triệu hồi Nitager. Cô ta la hét khi bay trong bóng tối, vì vậy Cung Lao nhắm mắt lại và tập trung. Khi Nitager tấn công anh từ phía sau, anh nghe thấy cô ta và né được cô ta trước khi nhảy lên lưng cô ta. Cung Lao điều khiển chiếc mũ của mình để nó rơi xuống đất và bắt đầu quay. Sau đó, anh đẩy Nitager xuống, khiến cô ta rơi vào chiếc mũ và xẻ đôi toàn bộ cơ thể cô ta. Cùng lúc đó, khói đen lẻn vào nhà kho của Cole. Anh cảm thấy có điều gì đó không ổn và đi ra ngoài, chỉ để thấy cô dâu. Kẻ thù khổng lồ này ném con sang một bên và cố gắng đuổi theo gia đình, nhưng con cho hắn xem vết bớt của mình để giữ sự chú ý của hắn vào anh. Sau đó con vào nhà kho và lấy một cái xà beng trước khi ẩn nấp chờ Gojo đi qua cửa. Tuy nhiên, Gojo đấm xuyên qua tường và dùng nhiều cánh tay của mình tóm lấy con để đánh anh. Gojo cũng phá vỡ các thanh rầm gỗ để dùng làm vũ khí, khiến nhà kho bắt đầu sụp đổ. Con cố gắng bò ra ngoài nhanh nhất có thể, nhưng các mảnh vỡ rơi xuống và giữ anh lại. Gojo lôi con ra khỏi đống đổ nát và chuẩn bị rút xương sống của anh. Một Ellison tuyệt vọng chộp lấy một cái rìu và đánh Gojo, người chỉ đẩy cô ra sau. Ellison và Emily chạy trốn vào xe hơi và lái nó về phía trước để đâm vào kẻ thù. Tuy nhiên, Gojo dễ dàng chặn nó lại bằng sức mạnh của mình. Hắn đập vỡ mái nhà và xé toạc cửa trước khi lôi Ellison ra ngoài. Con tuyệt vọng muốn cứu gia đình mình nên mắt anh bắt đầu phát sáng. Sức mạnh của anh cuối cùng cũng thức tỉnh và bao phủ cơ thể anh bằng một bộ giáp vàng. Anh chạy về phía Gojo và bị cửa xe đập vào, nhưng bộ giáp hấp thụ lực tác động và anh không cảm thấy đau đớn gì. Với sức mạnh mới của mình, con tóm lấy Gojo và bẻ gãy một trong 4 cánh tay của hắn. Gojo chỉ đặt nó trở lại vị trí cũ và bắt đầu đấm anh bằng tất cả các nắm đấm của mình, nên Emily hét lên bảo con sử dụng cú móc hàm nổi tiếng của mình. Con làm vậy, đẩy lùi Gojo đang bị sốc.
Lần tiếp theo Gojo tấn công anh, bộ giáp phát sáng và làm xuất hiện 2 vũ khí. Cuộc chiến tiếp tục và con đã chặt đứt một trong những bàn tay của Gojo. Sau khi chém vào bụng hắn nữa, con đâm vào mắt Gojo để cuối cùng giết chết hắn. Tại ngôi đền, Zayden cảm nhận được sự thức tỉnh của dòng máu Hanzo và mở một cổng không gian để đưa con trở lại. Zayden sau đó kích hoạt lại sấm sét của mình để trốn thoát cùng các nhà vô địch, tuy nhiên ông chỉ dịch chuyển Gak và Sonia ra ngoài. Khi ông chuẩn bị đưa những người khác đi, Sub-Zero tung một đòn băng chặn sấm sét và hạ gục con. Khi Sub-Zero chuẩn bị tấn công lần nữa, Cung Lao ném mũ của mình để chặn hắn. Sang Sang sử dụng sức mạnh của mình để kéo Cung Lao về phía tay mình và tiến hành hút linh hồn của anh để giết anh. Nghe thấy tiếng la hét, Liu Kang đấm văng cơ ban và chạy đến đấu trường, nhưng đã quá muộn. Con vội vàng giữ Liu Kang lại để anh không làm điều gì dại dột, và một tia sét đột ngột dịch chuyển họ ra khỏi ngôi đền. Toàn bộ đội xuất hiện trong hư không, một không gian giữa các cõi nơi họ không thể bị theo dõi. Sau khi Zayden đưa cho con chiếc Kyuna của Hanzo, ông dịch chuyển từng thành viên trong đội đi riêng lẻ để kiểm soát các trận chiến. Gak xuất hiện trước mặt Zeko và chặn cây búa bằng cánh tay mới của mình. Sau khi phá vỡ nó, Gak liên tục đấm Zeko và đập đầu hắn giữa 2 bàn tay của mình để giết chết ngay lập tức. Kano đang ở nhà của Sonin nên cô lẻn xuống dưới sàn và dùng một cái cửa hầm để chém vào chân hắn. Cô sau đó bất ngờ tấn công hắn từ phía sau và đã đâm được vào lưng hắn. Họ trao đổi nhiều đòn và Sonin chặn tia laser bằng cách đập một cái chai vào mặt Kano. Sau đó, cô biến mất. Kano nghĩ rằng cô đã xuống cửa hầm và bắn tia laser vào đó, nhưng thực ra cô đang ở phòng khác. Sonin ném một chai Exotan vào hắn, tạm thời làm vô hiệu hóa mắt của hắn. Trận chiến tiếp tục trong phòng tắm, nơi họ sử dụng một loạt các vật dụng ngẫu nhiên để đánh nhau trước khi Sonin bị ném ra ngoài cửa sổ. Kano đuổi theo cô và khóa cổ cô, nhưng may mắn là Sonin tìm thấy một con thần lùn giữ vườn trên mặt đất và đâm vào mắt Kano để cuối cùng giết chết hắn. Điều này làm cho vết bớt xuất hiện trên tay cô. Trong khi đó, Liu Kang đã sẵn sàng cho cờ ban, lần này tấn công hắn bằng những cú đấm lửa trong khi né những thanh kiếm đôi của hắn. Sau khi trao đổi vài đòn, Liu Kang đá nhiều lần vào ngực cờ ban để ném hắn vào cát lún đen. Sau đó, Liu Kang triệu hồi một con rồng lửa thiêu rụi cờ ban thành tro. Con đang gặp khó khăn với Miliner, người đã tung ra nhiều đòn trúng đích bằng cách tấn công bất ngờ vì cô ta có thể đi qua các cổng dịch chuyển nhanh. Miliner gầm lên khi khuôn mặt cô ta tách ra, để lộ một cái miệng lớn hơn và hàng chục chiếc răng. Khi cô ta cố gắng cắn con, anh chặn miệng cô ta bằng vũ khí của mình. Đúng lúc đó, Sonin xuất hiện và sử dụng sức mạnh mới của mình để bắn một chùm plasma, ngay lập tức giết chết Miliner với một lỗ trên bụng. Trở lại nhà của con, Sub-Zero xuất hiện bên ngoài cửa. Sau đó, hắn xuất hiện trước mặt con và cho anh thấy hắn có chiếc vòng tay của Emily, thứ mà hắn đóng băng để phá hủy nó. Một con tức giận đi theo hắn vào đám mây khói và được dịch chuyển đến phòng tập của mình, nơi băng đang giam giữ gia đình anh. Sub-Zero tấn công con và một cuộc chiến khác bắt đầu. Băng đóng băng vũ khí của con và anh bị hất văng khi anh bị tước vũ khí bằng một vài cú đấm nữa. Sub-Zero cũng bắt đầu đóng băng áo giáp của con. Con rút Kyuna ra để tấn công và Sub-Zero quay nó lại chống lại anh, nhưng con dùng tay không chặn nó lại. Kyuna khiến anh chảy máu và sự tiếp xúc với máu khiến Kyuna bốc cháy. Sub-Zero nhận ra đó là lưỡi dao của Hanzo và chuẩn bị dùng nó để kết liễu con, nhưng đột nhiên cánh tay hắn bị một sợi xích đâm vào. Hóa ra ngọn lửa đã đưa Hanzo trở về từ địa ngục, xác nhận ông là người đàn ông trong ảo ảnh của con. Hanzo kéo sợi xích để đưa Sub-Zero đến gần hơn và tấn công bằng thanh katana của mình, nên Sub-Zero tự vệ bằng một lưỡi dao băng. Họ trao đổi vài đòn trước khi Hanzo đâm Sub-Zero bằng một chiếc Kyuna và tuyên bố tên của ông bây giờ là Scorpion. Trong khi hai người đàn ông tiếp tục chiến đấu, con tập trung vào sức mạnh của mình để cố gắng phá băng. Sub-Zero chém vào tay Scorpion và điều khiển máu để tạo ra một lưỡi dao mới. Hắn đâm vào lưng Scorpion và ném ông vào một bức tường băng. Scorpion không bỏ cuộc và tiếp tục chiến đấu, nên Sub-Zero tạo ra một bản sao của chính mình bằng băng để chặn một đòn tấn công. Hai người đàn ông ngã gần con, người phải phớt lờ gia đình mình và tham gia cuộc chiến. Bằng cách hợp tác, Scorpion và con có thể áp đảo Sub-Zero, người vẫn xoay sở để đóng băng chân của Scorpion. Nghĩ về cái chết của gia tộc mình, Scorpion triệu hồi lửa để giải thoát bản thân và gia đình của con. Sau đó, bộ đôi lại hợp tác để đâm Sub-Zero bằng một sợi xích và đánh hắn. Khi Sub-Zero quỳ xuống, Scorpion dùng hơi thở lửa để thiêu rụi hắn. Sau đó, Scorpion bảo con hãy chăm sóc dòng máu của mình và biến mất trong một vòng xoáy lửa. Con đoàn tụ với gia đình, trong khi những người còn lại trong đội cũng đến.
Đột nhiên Sang Sang xuất hiện để nhặt xác của Sub-Zero và hứa sẽ trả thù, biến mất khi Jaden chuẩn bị tấn công. Sau đó, Jaden nhắc nhở mọi người rằng họ vẫn phải thắng giải đấu và cử họ đi tìm thêm các nhà vô địch. Hãy nhớ đăng ký và bật thông báo để bạn có thể xem nhiều video như thế này hơn. Cảm ơn vì đã xem.